Paraglider là một mod rất đơn giản, thêm vào Minecraft một chiếc tàu lượn từ tựa game Legend of Zelda. Ngoài ra, mod cũng thêm vào một số cơ chế thú vị khác liên quan đến stamina hay là thanh máu. Chính vì cái tính đơn giản của mod này mà nó có thể sẽ thích hợp với rất nhiều những cái gameplay của các bạn khi các bạn đã thấy Minecraft Vanilla có vẻ hơi nhàm chán một chút. Và chúng ta sẽ bắt đầu đi vào cái mod này luôn nhé. Đúng như tên gọi của nó, Paraglider sẽ thêm vào hai cái item mới, đó chính là hai cái tàu lượn, một cái phiên bản Classic và một cái phiên bản hình lá cây. Tất cả đều lấy từ tựa game Legend of Zelda. Chế tạo ra chúng cũng rất là rẻ với công thức mình có thể cho các bạn xem trên màn hình. Và nó rất là tiện lợi bởi vì các bạn sẽ có được những cái này trước cả Elytra trong Minecraft. Với những chiếc tàu lượn này, các bạn có thể rơi từ trên cao xuống mà không phải lo lắng về vấn đề nhận sát thương. Nếu các bạn sử dụng những chiếc tàu lượn này thì các bạn có thể sẽ để ý đến cái thanh stamina hay thanh năng lượng ở bên cạnh sẽ bị trừ đi theo thời gian. Đây là một cơ chế ở trong game Zelda khiến cho các bạn có một thời gian bay cố định trước khi bị rơi xuống phía dưới. Để tăng những thanh này lên, các bạn sẽ cần đến những cái stamina vessel và heart container như thế này. Việc đầu tiên là ở thế giới của các bạn sẽ xuất hiện những cái bức tượng kỳ lạ để chúng ta có thể trao đổi. Và thứ chúng ta cần chính là những cái Spirit Orb. Spirit Orb có thể tìm thấy ở đa số các dương tự nhiên trong Minecraft, như là dương kho báu hải tặc. Hoặc là dương kim tự tháp, vân vân. Khi đổi được thì các bạn chỉ cần sử dụng chúng là đã có thể tăng max thanh năng lượng và thanh máu lên rồi. Chúng ta còn được một cái advancement cho nó nữa. Đây là một cái mod khá đơn giản và cũng không đi lệch so với Minecraft Vanilla. Cá nhân mình thích nó hơn Elytra bởi vì mình có cảm giác nó bám sát với game nhiều hơn. Link tải mod mình sẽ để ở phần dưới phần mô tả. Và cảm ơn các bạn đã xem video của mình. Xin hẹn gặp lại các bạn ở một video khác nhé.